뭐야, 소독해? 창문 닫아. 나도 봐. 공짜로 집안에 소독도 하고. Hello, xin chào các bạn đã đến với channel Bữa Movie Review. Chắc hẳn tới bây giờ các bạn ai cũng đã biết về một bộ phim xứ Hàn đang rất hot hiện nay, được nhiều nhà phê bình toàn cầu đánh giá cao. Đúng rồi, đó chính là bộ phim Parasite của đạo diễn Bong Joon-ho. Video này tụi mình sẽ đi vào chi tiết cuộc đời của đạo diễn Bong Joon-ho và nội dung bộ phim Ký sinh trùng. Cùng bắt đầu nào. Đạo diễn Bong Joon-ho sinh năm 1969 tại Daegu, Hàn Quốc. Ông là người em út trong gia đình có 4 anh chị em. Bà ông là một trong những người thiết kế đồ họa thế hệ đầu. Và từ nhỏ, ông được tiếp xúc nhiều với những hình vẽ của bà. Từ lúc mới 5 tuổi thôi, ông đã bắt đầu tham gia sáng tác và vẽ những bộ phim hoạt hình. Năm 19 tuổi, ông vào học trường Đại học Yonsei ở Seoul, chuyên ngành xã hội học. Mà tôi nói thêm nha, ngành xã hội học không phải nghiên cứu về mấy ông em xã hội đâu nha. Nên chúng ta có thể hiểu vì sao những bộ phim của ông thường nêu ra những vấn đề nhức nhối trong xã hội, như là nhức đầu, nhức vai, nhức nách, nhức đủ thứ. Về sự nghiệp của ông, tuy không liên quan cho lắm đến xã hội, nhưng vào năm 2006, Bong trở nên nổi tiếng với bộ phim The Host, mà thím Google dịch ra tiếng Việt nôm na là Quái vật sông Hàn, còn tụi mình thì dịch là The Host. Nhân vật chính của bộ phim này cũng là những con người xuất thân nghèo khó giống trong phim Parasite. Một người cha đơn thân và đứa con gái. Hai nhân vật này phải tự lực cánh sinh, sống trong một khu nghèo và gồng mình chống chọi với một thế lực lớn hơn mình rất nhiều. Nhưng trong phim Parasite, con quái vật đó không phải là một cục thịt nhầy nhụa gớm ghiếc đâu. Con quái vật trong Parasite là định kiến và sự phân biệt của tầng lớp thượng lưu dành cho những con người lao động nghèo. Hai ký sinh trùng trong bộ phim này là gia đình ông Kim và gia đình ông Park. Cả hai nhà thoạt đầu nhìn y chang nhau, nhưng lại tương phản nhau về mọi mặt. Điều này cũng được phản ánh qua poster của phim khi để ảnh các thành viên trong hai gia đình đối lập nhau. Bộ phim bắt đầu với hình ảnh một căn phòng ngột ngạt với lối đi chỉ đủ cho một người qua. Tệ hơn nữa, căn nhà này là tầng hầm của một chung cư đang xuống cấp. Vì thế, mọi thứ dơ bẩn nhất theo định luật 1 của Newton phải chạy xuống đây thôi, và mọi người phải cắn răng mà chịu. Nhà ông Kim có vẻ đã sống trong cái nghèo từ rất lâu. 4 con người trong nhà ông phải làm đủ thứ nghề để sống qua ngày. Nhưng rồi một tia sáng mang lại hy vọng đổi đời cho nhà ông Kim. Đố các bạn biết đó là gì? Đó chính là anh bạn của người con trai cả diễn viên Park. Nói chung là anh họ Park được tặng cho viên đá mang lại niềm vui và sự sung sướng. Nó không phải là đó mấy bạn nghĩ đâu ấy nha. Kế thời chí hướng của người bạn thân, Ki-woo quyết tâm đi theo con đường chàng nữ sinh trung học. Câu chuyện đưa ta tới khung cảnh của giới thượng lưu nhà ông Park khác hẳn với tông màu của những cảnh quay đầu phim, nơi mà bao nhiêu hình ảnh ẩn dụ cũng như kế hoạch khủng khiếp đang nảy sinh trong đầu Ki-woo. Đó là sống ký sinh. Với nội tại mưu mẹo cộng 20% sát thương khi sánh vai cùng đồng đội, hàng loạt kịch bản được vạch ra như là mạo danh, hạ độc, mỹ nhân kế. Nhưng mà trời ơi, có cần phải lột gì ra không vậy? Từng thành viên của gia đình Ki-woo đã thành công trong việc sống ký sinh ở nhà ông Park. Nếu như bộ phim kết thúc ngay lúc này thì quả là hoàn hảo cho cả ekip và người xem. Nhưng một vật chủ không chỉ có một ký sinh đâu. Có một ký sinh đã tồn tại từ rất lâu ở nhà ông Park, đó chính là bà quản gia cũ và người chồng của bà. Phía dưới nhà ông Park là một tầng hầm khác, tệ hơn nhiều so với nhà của ông Kim, khi người sống ở tầng hầm này không bao giờ thấy được ánh mặt trời. Ít ai biết được kế hoạch của cả nhà Ki-woo tốn công sức mấy tháng trời sắp đặt sắp tan vỡ. Từ đó dấy lên cuộc chiến giữa hai loài ký sinh trùng. Một loài thì biết ơn vật chủ đã cho mình sống nhờ, còn một loài thì luôn chờ thời cơ để chiếm đoạt tất cả. Và mọi cuộc chiến nào thì cũng có thương vong. Đỉnh điểm của câu chuyện là khi cả ba gia đình đều mất đi người thân của họ. Ông Kim thì mất người con gái, bà Yeon thì mất chồng, nhà kia mất tất cả, nam chính sẽ mất mạng, còn khán giả thì mất hồn sau một loại tình huống quá nhanh quá nguy hiểm xảy ra. Bộ phim kết thúc với một nốt trầm khi Ki-woo sau khi đập đá. Tưởng tượng về viễn cảnh một cuộc sống giàu sang sung túc được đoàn tụ với người cha đang trốn trong căn hầm. Chà, coi bộ đá này xịn rồi nha. FBI, open up!
với sự tham gia của anh thầy tốt bụng, nữ sinh tốt tính, cảnh 18 cộng tốt nhất đừng nên cho trẻ em coi, và đặc biệt sự tham gia của hòn đá siêu cứng, cô em siêu hot. 제시카 외동딸 일리노이 시카고 과선배는 김치모 그는 이사촌. Tất cả cùng góp mặt trong bộ phim Paranormal. Phim hiện đang được chiếu tại các rạp trên toàn quốc. Nếu các bạn thấy video này hay, đừng quên like, share và subscribe nhé.